một rưỡi nó cần cái xăng lấy đâu nha. Dạ. Sai lầm. Cái chuyến này sai lầm. Chắc ngồi sợ hãi các thử. Giờ bên đây thấy sương mù như gì chưa? Vừa đi với ba mẹ hả? Ủa đỡ nó cũng có hả? Ủa nó có hả? À nhưng mà ít, không? Đi buổi chiều luôn sao? Lần bên đây là tối rồi, đúng bên tối chưa? Chiều. Đợt đi sau này không có ăn Vinh là mới đi tối. Ồ dày đặc cộng với mưa đó nè. nóng quá mẹ đang lạnh hay không có nha kia hả? Đấy. Hả? Nhấn nút này mẹ, nhanh cả hai bên đó. Chú sao mấy cái xe đi xuống nó phóng âm ta? Vậy đang sổ dốc á. Sổ dốc đường sương mù thì
stars could never hold me down. Lost love is sweeter when it's finally found. I got the strangest feeling. This isn't our first time around. Past lives could never come between us. Sometimes the dreamers finally wake up. Don't wake me, I'm not dreaming.